Chào mừng mọi người ghé thăm bếp nhà MC. Hôm nay mời mọi người cùng ăn phở bò với nhà mình nhé. Ăn phở bò thì phải ăn kèm với giấm ớt, nên mình đã làm từ hôm qua. Cách làm thì đơn giản lắm. Mình sẽ cho một bát nước sôi để nguội, khoảng 300ml, hòa tan với một muỗng canh đường. Hai củ tỏi, mình sẽ bóc vỏ cắt lát. Mình bỏ vào bát nước đường, cho ra hết tinh dầu thì tỏi sẽ không bị xanh. Mình sẽ ngâm tỏi trong nước đường 2 tiếng. Trong lúc chờ đợi thì mình đi lấy ớt. Mình sẽ cắt lát một nửa chỗ ớt, còn một nửa còn lại mình giữ nguyên. Sau 2 tiếng ngâm tỏi thì mình sẽ bỏ nước ngâm đi, tráng lại bằng nước sôi để nguội. Mình lấy 100ml nước sôi để nguội, hòa với nửa muỗng canh đường. Rồi mình hòa chung đường với 250ml giấm gạo. Cuối cùng thì mình chỉ cho nửa số tỏi với ớt vào chai đã tiệt trùng. Đổ giấm đường lên trên, cho nốt số ớt tỏi còn lại, thế là xong. Phở bò ngoài miền Bắc thì thường không có rau, chỉ có rau mùi với hành lá. Thì phở có nhiều loại lắm, phở nạm, phở bắp hay là phở tái. Thường các phở đó thì mình ăn với tương ớt, với giấm tỏi thôi. Thì phần xương ống bò này thì mình đã trần qua nước muối với lại một chút giấm rồi. Ngoài các loại gia vị thường ngày vẫn nấu phở, thì hôm nay mình còn nấu cùng với sá sùng. Con sá sùng nó sẽ làm cho nước dùng phở nó rất là thơm ngon và ngọt đậm. Và để tiết kiệm thời gian thì mình sẽ hầm xương vào nồi áp suất. Nồi áp suất thì vừa không phải hầm lâu mà nước dùng lại vẫn trong và thơm ngon. Mình sẽ nấu 1 kg đùi gà bỏ ra trên bếp. Rồi mình quay sang ướp nạm với một chút nước mắm, gừng,
cho vào một tí muối và hành tím băm nhỏ. Khi nồi nước dùng gà sôi thì mình hớt bọt, mình lấy cái vợt mình hớt bọt sạch các cái tủy của nó. Rồi mình cắt lát hành tây. Nửa củ hành tây mình cắt lát xong rồi mình bỏ vào trong nồi. Đậy nắp nồi lại và khi mà nồi nước sôi thì mình vặn nhỏ lửa liu riu thôi, để trong khoảng 45 phút. Sau đó mình sẽ cuộn miếng nạm lại và lấy dây buộc miếng nạm lại. Thì việc mình buộc miếng nạm để khi mà mình hầm xong, miếng nạm vẫn rất là giòn. Và sau khi đó mình thái thịt thì thịt sẽ không bị bở nát, nó vẫn còn nguyên miếng thịt chắc, ngon hơn. Rồi mình sẽ ướp chỗ thịt bắp với gừng, với hành cũng như là nước mắm. Miếng bắp thì mình sẽ chia làm đôi thì để nó thấm vào gia vị nhiều hơn, nó ngấm hơn. Sau khi mình ướp cả nạm với bắp xong thì mình cho 2 cái vào một cái hộp để cho mình đợi trong khoảng 1 tiếng đồng hồ cho nó ngấm gia vị. Trong lúc đó thì mình sẽ đi làm cái khác. Rồi mình sẽ bỏ thêm 3 lít nước nấu với nửa củ hành, thêm xương ống, xương đuôi hầm. Cách hầm thì cũng giống như lúc nãy mình đã hầm xương gà trong vòng 45 phút nữa. Khi nồi đã hầm xong và nồi cho mình mở được nắp, mình hớt bỏ hành tây ra, rồi mình gạn nước hầm qua một nồi khác. Sau đó mình lại bỏ nước vào nồi đó và luộc nạm trong vòng 15 phút thì tắt bếp. Mọi người nhớ đừng luộc lâu hơn thì nạm sẽ nhừ quá, vì nồi áp suất nó vẫn hầm sau khi tắt bếp. Cho nên mình thử rồi, 15 phút là thịt rất là vừa, không bị nát. Mình sẽ bỏ nước hầm xương gà hồi nãy vào nồi và mình bỏ bắp bò vào luộc trong vòng 30 tới 45 phút, tùy theo mọi người thích ăn mềm hay là ăn giòn nha. Sau đó mình sẽ bỏ hồi quế và vỏ quýt, hạt mùi lên trên bếp rang cho nó dậy mùi thơm. Sau đó mình nướng mấy củ hành và gừng ở trên bếp cho nó dậy mùi thơm thật là thơm, để bỏ vào nồi phở. Mọi người nhớ rửa sạch cháy trước khi bỏ vào nồi để nồi canh khỏi bị đắng và khét nha. Rồi mình sẽ lấy nước hầm xương bò hồi nãy vào nồi, nấu với gia vị mình vừa rang thơm để cho sôi lên. Trong lúc chờ đợi, mình sẽ lấy thịt bò ra, thái lát mỏng. Sau đó mình sẽ ướp với một chút nước mắm, một chút bột nêm và để đó chờ cho thịt nó ngấm.
Sau khi thịt bò bắp đã mềm, mình sẽ gắp thịt ra. Và nồi nạm bên cạnh cũng vừa nấu xong. Mình sẽ lấy thịt nạm ra, bỏ chung một nồi với bắp và cùng để chờ thịt nguội. Bây giờ mình sẽ lấy thịt bò tái ra, ướp chung với gừng đập dập. Và sau đó mình sẽ dần từng miếng thịt cho thật là mềm. Bây giờ, khi thịt nạm và bắp đã nguội, mình chỉ việc thái ra và chuẩn bị để ăn thôi. Sau 3 lần hầm xương và thịt, mình thu về được 8 lít nước dùng. Mình bỏ vào 4 thìa canh muối, 5 thìa cà phê bột gà, 4 thìa canh nước mắm, 4 muỗng cà phê đường và 4 thìa canh nước tương. Mọi người nhớ bỏ thêm một miếng gừng nữa vào cho nước dùng càng thơm ngon. Và bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng. Xin mời mọi người hãy thử và cho mình biết cảm nhận nha.